Hello, xin chào bạn và chào mừng trở lại với channel mình là Mon và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với tựa game Illinois nhá. Thì trong tập trước thì chúng ta đã hoàn thành xong cái nhiệm vụ thế mẹ sao ho thế này. Hoàn thành xong cái nhiệm vụ gì đó mình cũng không nhớ nữa, nhưng mà chúng ta hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với nhiệm vụ House Stick. Nhiệm vụ trước là nhiệm vụ mình không nhớ nhiệm vụ đó gọi là nhiệm vụ gì, nhưng mà kệ đi. House Sticks, nhà của mấy cây gỗ, hoặc là nhà bằng gỗ, bằng mấy cây gỗ. Mình không biết cái nào nó gọi là gì nữa. Mr. Kelso? Kelso. That's what the sign on the door says, miss. Tại sao mình lại nhập vai vào thằng Kelso này? There's no need to come into the office, Miss Lichtman. If you accept the settlement, all you need to do is sign here. Pretending my number. A sudden death of Mr. Louis Chen. $20,000. I don't accept the What do you mean settlement. you don't accept? I think you're pushing your luck, lady. This seems to be a ridiculously generous settlement. A $200 policy with a $20,000 payout? You should... I don't want the money. What do you mean you don't want the money? I want you to investigate this case. I feel my friend may have been the victim of foul play. Okay. Let me get the case file. Okay. There's got to be more in these files. California. Oh shit. Sounds like your friend took a hell of a fall. Sorry for your loss. Chết vì té. Dữ gì? California Fire and Life. Roberty Crash. Normandy Avenue Subdivision. Ellison Fields Development. Lại là development. Từ đó mình có thể nào xem cái khác được không? Chắc là đóng cái này lại. Okay. Do you mind if I ask you a couple of questions? Couple of questions. Tất nhiên là không. What basis do you have for your claim of foul play? Luke Buckwalter was a craftsman. I don't believe he would have made a roof that would collapse. What are you talking about, Miss Lichtman? This was an industrial accident. How do you know that? Because it says right here in black and white. Do you believe everything that you read, Mr. Kelso? You and Buckwalter were married? Buckwalter. Then how did you become his beneficiary? We were family friends. My friend. You expect me to reopen this case because you come in here walking that walk? Well, I'm not buying it. I think you should tell me what the hell is going on. You really want to know? Yes. We were interned together on Giáo Ellis Island. Elish. Resident alien Germans whose parents had been killed by Nazis. Do you see the irony in that, Mr. Kelso? We spent 4 years there. Hả? So Không, the roof collapsed. Accidents happen. What exactly Không are hiểu gì you hết. trying to achieve here, Miss Lichtman? Collegeman. Exactly what I said. Lichman. I want that building thoroughly investigated. Nó muốn ngôi nhà đất được điều tra kỹ lưỡng. I'm intrigued, Miss Lichtman. I really am. But you're going to have to give me something if you want me to get involved in this. Cái kiểu There's này a nó mới quá, conspiracy mình không biết surrounding lithium phải fields and the new houses they are building. I believe your insurance company is involved. mình không hiểu là mình phải làm cái That's gì. pretty heady stuff, Miss Lichtman.
Flimsy, but heady. I've told you what I know, Mr. Kelso. What are you going to do about it? All right, Miss Lichtman. One final question. Yes. What's your address? Is that usual? Is there anything usual about this case, Miss Lichtman? The address is on the letter, Mr. Kelso. The address, Cái ma này kỳ thế nhỉ. not the phone number. Mẹ người thời đó đi đâu cũng đem theo tờ giấy viết cây viết hả? Mr. Benson would like to see you in his office, Jack. Upstairs. Sao giờ mình nhập vai thằng vào thằng Kelso rồi? Mẹ thanh tra phép của mình rồi. Từ từ đã, để xem thằng này có mình nhớ là có cách nào đó để chỉnh đồ, để đổi đồ, nhưng mà quên mẹ rồi. Hỗ trợ ngắm bắn, mình cũng không cần hỗ trợ ngắm bắn, mình quá bơ gồ rồi. Từ từ, cái gì đây? Bảo vệ người dân California tính mạng và của cải. California Fire Alive. Chắc là mình chỉ nhập bài này trong gọi là không biết gọi là gì nữa. Mà thôi kệ. Nghe có vẻ đông đúc phết nhưng mà hình như nó lặp lại. Personality sir. Personality cái này. Chơi đánh gôn trong đây. Cái gì đây? Chỗ này là Mr. Benson, you wanted to see me? Ah, yes, Jack. I'm just chỗ này là right kính mới out. chơi I đánh noticed gôn. Elsa Lichtman in the lobby. It's the weirdest thing, Mr. Benson. Call me Curtis, Jack. This is California. Like I said, Curtis, this is a very strange case. How so, Jack? That lady, Elsa Lichtman, is refusing a 20 grand Kelso. payout. Elsa Lichtman is hardly a lady, Jack. She's a jazz musician. Plays at the Blue Room in Hollywood. She has a fine pair of lungs, now that I think She's of the it. beneficiary of this guy, Lou Buckwalter. He was killed in an industrial accident working for Elysian Fields Developments. You know Elysian? I'm familiar with Leland Monroe. We move in similar circles. Well, Miss Lichtman is making some pretty serious accusations. She says the case stinks and that She's a something very happened. highly strung girl, Jack. Strung out might be a better way to put it. It's a pretty generous payment, Curtis. I think I should look into it. Is there anything wrong with the paperwork, Kelso? No, there isn't, Mr. Benson. I didn't think so. Pay the case out and get her off our backs. I can't make her take the money, Deal sir. with it, Jack. Do your fucking job. Do I have to do everything? No, sir, you don't. Fine, Jack. Fine. You know I have the greatest confidence in you. Thanks, Mr. Benson. Tự nhiên ông kêu mình lên đây xong rồi kêu mình trả tiền vậy ha? Cái gì vậy? Ông kêu mình lên đây xong mình phàn nàn xong ông kêu mình trả tiền. What Your the car, Mr. hell? Kelso. Thanks, kid. Oh shit, bây giờ mình hết thằng nào lái rồi. Oh what the hell. Từ đó làm sao đấy? Hình như nói mình vừa mới thấy cái gì đó. Nó tự lái đúng không? Tự lái đi mà. Đúng rồi, quá ngon, quá tuyệt vời. Chứ mình mà lái thì mẹ có đến Tết Nguyên Đán. Ồ, chỗ này quen ấy. Elysian Field. Không biết là đọc là Elysian hay là Elysian Field.
Fail. Cái nghèo phốt lên. That's not how my pop taught me to mix it. Someone is cutting corners. Cái này là mẹ gì? Này là gì nữa? City of Los Angeles Department of Building and Safety Order of Bulldozing and starting again. demolition like mình để biết dịch làm sao nữa, nhưng mà mình hiểu, nhưng mà mình để biết dịch khùng như mình đi. That building work at the Normandy Avenue subdivision associated with the incident of can be immediate demolish and all building material removed from the site. Có nghĩa là kiểu hình như là sau khi cái vụ án đó thì công ty này có quyền the man with the grin. Looks like he doesn't like to be disappointed. Để mình đọc lại phát. Công ty này hình như là sau cái vụ án 28 tháng 1 năm 1947 thì có thể có quyền lập tức phá bỏ, và mọi cái vật liệu mà ở trong cái công trình đó sẽ được gọi là nói chung là dọn khỏi nơi đó. I'm Jack Kelso from California Fire and Life. Đúng không ta? Mình không biết tiếng Anh mình dịch đúng không, nhưng mà có vẻ nghe khá I'm phèn, investigating khá là the phèn. accidental death of a Lou Buckwalter and Và mình đều biết tiếng Anh. looks like you do. Cái gì vậy? Trời ơi! Quên phải nhấn chuột phải. Mày ganh con, đấm chết chàm luôn. I came to see the house where Lou Buckwalter died. You were just about to offer to show me the way. It's out the gate and 3 houses down on the left. Don't know what you're looking for, smart guy. There's nothing there. Then I'll poke around in the rubble. Fine. As long as you're out of my sight. Vậy là mình dịch đúng cái câu đó rồi, còn cái câu trên mình đều biết dịch. Câu trên thì nghe nó chuyên môn quá, mình lại ngu quá, mình đều biết dịch. The place falls down and then they bulldoze. Chỗ này What bị gives sập. here? Chỗ này bị sập á. Là cái chỗ này hay cái chỗ kia? Ra nào. Not for construction gì. Có thể nào cho tao đọc được không? Mà để về bố tao đọc được. Mẹ thằng quần què đi. Not for construction use. Không dùng cho hoạt động xây dựng. Không hoạt động theo xây dựng. Thế, không hoạt động theo công dựng. Nổi đến đây xong rồi nó kêu là mà em đừng dỡ bỏ khỏi cái gì hả? Này chắc chắn là dùng gạch đẽo này. À lộn, dùng xi măng đẽo này. Mày cái thằng buồn què này, tao bị què hay gì? Từ từ, mình nên cố gắng làm một cái channel family friendly, friendly family mà được ta heo. Rồi giờ mình đi đâu? Có trực giác không? Có trực giác không vậy anh trai? Anh trai hay quá anh trai. Trời ơi anh trai đéo có trực giác. Anh trai đéo có trực giác mà làm sao? Làm sao bây giờ? Lại phải đi mò chứ làm sao? Làm sao là biết làm sao? Chương này quá ngu nên nó... Có cái gì đây không ta? Cha hồng rồi.
Ok. Hello. Why is the word abbreviation? Hello. My wife is so done. She stares at the orange Ờ, juice for mình tưởng hours. ông này tuột con bà xuống dưới Better concentrate on the card. xuống dưới chứ. Let's try to piece this together. À, I was thử married by ghép a lại. judge. I could ask for a jury. Keystone That's not right. không. À, Hey, fuck cái này là khi They don't quite fit. thế thì là cái cuối. This town is going straight to hell. Keystone Films. Keystone Films? Who gets their lumber from a film studio? Hay lắm. Cái đeo thế này. Chạy. Chạy. Oh shit! Holy fucking shit. Cái thằng quần què này thông minh quá bạn ơi. On, Jack! Mẹ. Nó thông minh quá. Mày chết. Bắn nó đi chứ còn gì nữa. Nhìn vào cọc. Đấy, chơi là phải đậu xe giữa đường vậy người ta nó mới nể, người ta mới nể. Nào đi nào. Dishwater, but I'm not with him for the conversation. I don't need this. Check Jack your soul. Kelso, California Fire and Life Phần Investigator. này mình nhớ tên. I need an address on the Anh Keystone Colfax mình Film nhớ nhớ. Company. The address is Quảng trường North Wilton. 658 North Wilton Place. Is there anything else? North Wilton. No, thank North you, ma'am. Wilton. North Wilton. Wilton please. Sai. Ở đấy cũng hiện đại phết. Cứ mỗi lần mở gì là ten phát. Thời bây giờ thì cứ mỗi lần gì là phải nhìn vô cái đồng hồ. Không nghe được mẹ kìa. Ten. Ôi trời ơi mẹ người lái xe kìa. The Broadway Hollywood. Thì có vẻ như chúng ta cũng sắp xong cái game này rồi. Thì hiện tại nhiệm vụ này là nhiệm vụ thứ 19. Nếu như mình không nhầm, còn nếu như mình nhầm thì thôi. Nhiệm vụ thứ 19 đúng. Nhiệm vụ 19. Nhiệm vụ thứ 20, 21. 19 xong nhiệm vụ này, một nhiệm vụ nữa xong hai nhiệm vụ. Còn hai nhiệm vụ I'm nữa. looking Okay. into an industrial accident. Here? No, not here. At a housing development over on Normandy Avenue. So? I found some lumber over there had the Keystone name printed on it. We've been closed since 41. Never quite made the transition to talkies. The Suburban Redevelopment Fund are pulling the place down. Know anything about the Quỹ Suburban Redevelopment Fund? Suburban Next. hôm qua mình mới nhớ Mind ra if I là take a look around? I'm kind of hungry. ngoại ô. If someone was to leave a couple of bucks here, I might wander down the street and get a cup of coffee. Is there a key to the gate? No. The only guys who go in or out are some delivery guys from Elysian Fields. They're Elysian working on a Field. housing development over at Wilton and Santa Monica. You'll have to hop it. Elysian Field. Chơi vượt rào xong lát hồi lại bị mẹ nó dí cho công dân, nó dí cho đập cho hết. Vậy sướng. Cái này gỗ có liên quan gì không ta?
Này không vào được. Bên này không đi được. Ok, kẹt rồi. Bên này không đi được. Tất nhiên không đi được rồi. Mẹ, mình cắm đầu vô cái hộp mình kêu đi được. Giờ thì mình phải đi tìm hiểu xung quanh đây xem là có cái gì đó. Quýt trời, heo. Heo nái, heo bò, heo lợn. Mình đang nói gì vậy? Bây giờ mình phải đi đâu nhỉ? Ông nói là mình phải leo rào, mình leo rào xong rồi mình làm cái gì? Trong đây đúng không? Keystone. So this is where their lumber comes from? Eastern Wine Pine. Đây là Keystone. Keystone Film Not for Construction. Rồi bọn kia dùng để não kêu đấy. Not for Construction nhưng mà bọn kia lại dùng để xây nhà. Đây là thế. Received by thằng Frank cái gì đó. Đỡ héo. Sao tự nhiên đây game lắc này. Mình nói như thừa. Ngày nào game chả lắc. Mấy mình yếu lội tờ phồi ra. Đây, có đường vào đây. Đây, chúng ta coi phim nào. In a great day for the future of Los Angeles, civic leaders and businessmen joined forces to launch the Suburban Redevelopment Fund. The Suburban Redevelopment Fund pledges to speed up housing development for returning GI. Gentlemen, this is Dr. Harlan Fontaine. He's our latest investor in the Suburban Redevelopment Fund. Doctor, this is Curtis Benson. He's Vice President of the California Fire and Life. Pleased to meet you, Doctor. Ray Gordon, editor of the Times. Doctor. District Attorney Donald Sandler and Police Chief Warren. Gentlemen, I am delighted to be in such exalted company. You're making quite a name for yourself, Doctor, amongst the thespian fraternity. I find that those of artistic temperament are often of a fragile mental disposition. It's a short step from miscreant to recidivism, Doctor. Very true. But I think we could all agree that the City of Angels does rather well basking in the reflection of the motion picture industry. Here, here. And it's something that every sucker getting off a train at Union Station wants a part of. Gentlemen, we're here to sell the American dream, and Hollywood is our greatest advertiser. So, how is your new development selling, Leland? Cannot throw them up fast enough, Ray. And that's part of the problem, Leland. Washington is receiving steady complaints. There's a clamor for public God damn it, Ray. Public housing is tantamount to communism. Now, that's why we fought this goddamn war. I'm telling you, it's Reds via the back door. You can't have it both ways, Leland. The new freeways are being built to service all your developments out in the boondocks. They're all being built with government money. The GI Bill is government money. There's a difference. What difference? The GI money ends up in my pocket. I hope you mean our pockets, Leland. We're all investors. Of course, Curtis. So, when will the freeway bond be passed on? It still has to be ratified. Takes hết a rồi. long time to raise $3 Sắp hết chưa? billion. Sao lâu thế? I need to find a game well or a telephone. Văn phòng của
In a great day for the future of Los Angeles, civic leaders and businessmen joined forces to launch the Suburban Mình coi lại được, Redevelopment Fund. nhưng mà The Suburban mình coi làm mẹ Redevelopment Fund pledges đi to luôn. speed up housing Từ từ. development for returning GI. Nó có phần phim rồi. Gentlemen, this is Dr. Harlan Suburban Fontaine. Redevelopment Latest Fund. investor in the Suburban Redevelopment Fund. Doctor, this is Curtis Benson. Hội quỹ cái quỹ quần què gì á. Quỹ ngoại cái gì ngoại ô á. Quỹ thiết lập ngoại ô thiết Operator, think sao you could put me khó through to nhỉ? police dispatch? Thanks. Putting you through now. Quỹ tái thiết ngoại ô, This is đúng rồi. Jack Kelso, investigator for California Fire and Life. Can you put me through to Curtis Benson, please? Just a moment, please, Mr. Kelso. Just a moment, please. Mr. Kelso. Do you know anything about the Suburban Redevelopment Fund, Mr. Benson? Quỹ tái thiết ngoại ô. Jack. Building new homes for GIs. With green lumber that was used on movie sets. Jack, are you working the Buckwalter case? Mr. Benson, are you part of the Suburban Redevelopment Fund? Jack, I want you to listen very clearly. Call Miss Lickman. Call her as soon as you hang up. Arrange to see her tonight and get her to agree to the settlement. Do it tonight. Do you hear me? Yes, sir. End of story, Jack. I don't want to hear another word about Elsa Lickman or Luke Buckwalter. Rồi mẹ. Can you put me through to Michigan 221? Cái thằng trong này nó lại mẹ ăn đồ rồi. Ms. Lichtman, it's Jack Kelso. Yes, Mr. Kelso. I've been looking into your case. Yes, and what have you found? It doesn't look good. I need to see you. Meet me at the Blue Room. I work there tonight. I take a break around 9. I'll be waiting at the stage door. We can talk then. Auf Wiedersehen, Mr. Kelso. Thanks for your help. Trời ơi. Lâu lâu lại thêm vài từ nước ngoài vào. Hiểu mẹ đâu. May là có dịch đi. Không cũng đéo hiểu gì đâu. Câu lạc bộ Blue Room. Phòng xanh. Ôi sao nhìn lần này giống Cold Fest thế. Hay thì do mình bị ảo tưởng chơi Cold Fest nhiều quá, giờ nhìn lần nào cũng như Cold Fest. Cứ vào trong Blue Room là Cold Fest. Trời mẹ ơi, lạnh quá Pepsi ơi. Lạnh quá. Sáng sớm lạnh quá. Lâu quá mình không dậy sớm này. Hôm nay dậy sớm mình lạnh vãi đáy. Lạnh teo dái. À thằng này cô phép sao rồi. Ây da, anh cu phép sẽ làm gì đây? What were you doing with him? I was doing what you asked. I didn't ask you to meet him in an alleyway. Why do you snarl at me? Ây Your da, friend came to ask me to accept the insurance. He's not my friend, Elsa. I think he's a brave man, and you have placed him in great danger. You've involved him in something, and he has no idea of the risk. Can you live with that, Cole? Elsa, I need his help, and he hates my guts. Forget the past, Cole. He deserves a chance to say no. If he helps you, let it be on his terms. I'll go see him in the morning. Đúng là cắt chức thì à lộn tục cái gì gọi là mẹ ghê thế. Đúng là giờ mình thử mình chạy vào xem rồi xem mẹ có chuyện gì xảy ra nào. À để qua.
Đúng là tổ chức là đúng, mặc dù là hơi tội nhưng mà thôi. Melon thì không lộn, dưa hấu chứ, dưa hấu. Giờ mình có phim trường à không? Trời ơi, công trường phát triển nhà công ty Ellison Field. Giờ mình phải đi đâu? Mình phải đến phim trường hay mình đến thế vậy là cái chỗ công trường mình chưa làm hết rồi. Tại vì nếu như mà làm hết thì mình sẽ đéo vô, nó sẽ gạch một cái coi như là chỗ đấy hết rồi. Còn giờ thì nó chưa hết nên là mình kệ mẹ đó, mình đi rồi. Công trường Ellison Field, Ellison Field, Ellison Field, Ellison Field, Ellison Field, cánh đồng Ellison là gì? Ellison là gì mình quen á nha, mình phải Google phát. Từ từ bình tĩnh, chiêu kia bro vip nào. Mình nghĩ chắc nó cũng là một cái tên thôi chứ nó vào game rồi, chắc nó cũng là một cái tên thôi chứ nó không phải là cái chứ mình phải đi từ từ nha, chứ mình đi nhanh quá rồi. Lỡ mà có thằng nào trong đây thì nó lại nghe thấy chết. Ý thằng nào kia. Game này bắt đầu giống game kinh dị đấy, chỉ cần cho thêm vài ba cái jump scare vào thôi là rụng vái luôn. Làm sao để mình You lose something, Mac? I thought these private eye types were all wise guys with smart mouths. Looks like the snappy repartee has all dried up. Get on with it. What's your hurry, Mac? You got some place to go? You ever do the cat and mouse routine without a gun in your hand? Now that's more like it. Let's put a few guys. Mẹ tụi nó bỏ súng ra tụi nó chơi mình kìa. About to break the goddamn jaw. Hay da. Mẹ nó đấm mình ghê quá. Thằng này nó đấm hay quá. You should learn to take a hint. Get him downstairs and in the trunk. Rồi, xin vĩnh biệt anh kêu show. Anh kêu show chứ gì, vài ba đồng lương thì anh ấy đã bay màu. Lát mở ra thấy cô phép sẽ ngồi đó. Mày dám nói chuyện với bồ tao rắm bỏ bà mày luôn. Sure, he turned up all right. He's wishing he didn't. He's in the trunk. He's going nowhere. The boys introduced themselves. What do you want done with him, Mr. Monroe? Monroe? Yeah, I know a good place. Monroe? Pick up a shovel and a pick on the way. It's up in the hills behind Griffith Park. We'll deal with that German bitch next. Thôi, thế là xong anh keo sồ rồi. À đủ. Elsa. Từ từ bình tĩnh chưa kêu bro vip từ từ. Đúng rồi anh dai ơi má anh dai cứu em một mạng anh dai ơi. Sorry pal. Desperate times. Hay da. Mẹ ơi lái xe ơi.
Nghìn con. Đừng bắn em làm gì? Bắn em làm gì? Hey! Ủa làm gì? Sao xe tôi nó chạy nhanh như vậy? Monroe owns the city. Owns the cops. I need to find out. Mình không chơi thẳng với nó được, mình chơi thẳng với nó là mình thua. Nên là mình thua. Đấy, nhìn xem mấy ngu này. Chết mẹ ơi, gừng quá. Mày. Chết mẹ ơi. Cái kênh channel family mà lại như thế này. Trời ơi. Bắn sắp chết rồi, mày nhìn tối sầm như mẹ tiền đồ chị dậu rồi. Mẹ thằng lục cái chó này, chó này. Ây da, em xin lỗi anh trai, mẹ em phải bảo vệ tính mạng em trước nên là em chạy trước đây. Đừng có bắn nữa, mấy này mẹ cứ thích lấy súng. Làm trước rồi các bạn ơi. Mình thấy là chúng ta này sắp có một phen mẹ nổ xe rồi. Oh shit, xe ơi, cố gắng lên. Tụi nó làm sao kìa. Mẹ trời, kỳ khó khăn mà dí nhau vậy. Đừng dí nữa. Trời ơi, đừng có dí nữa. Thằng chó này nó đéo nghe. Mua đẩy sau đít, đúng rồi. Cuối cùng thoát được rồi. Tí nữa thì ăn cam. Trời ơi, xe nó không muốn chạy luôn rồi. Kiểu gì mở cửa ra sẽ thấy con cụ phép trong này. Đắp mặt xuống tắm luôn. Vào trong bơi luôn cho nó máu. Đây. Từ từ. Ok, mình vừa mới tắt cái kia xong. Ây da. For God's sake, call an ambulance. Call ambulance. Ambulance. Clues found. Yeah, đúng rồi. Distinguished. Sự thật về công ty Ellison Filter bị phơi bày bất chấp nỗ lực của Leland Monroe nhằm che giấu nó. Leland Monroe. Ok. Từ đó bây giờ mình nói cái giờ mình tính nói gì mình quên mẹ luôn rồi. Cái gì ta? Giờ tao cũng không biết gì đâu. Mới 30 phút rồi. Ok, em ta tiếp tục. Xem xong cái này mình sẽ dừng video tại đây. Covering fire on weapons team. Look for snipers in the trees. You know the drill. No risks, no heroes, no prisoners. You want some roast on this one, Sarge? No, you guys have done enough. Head back to Webb's. We are going to blow every cave we come across. Close them down and move on, people. Damn.
I was hoping to get me a samurai sword. Skipper says that Phelps has fallen behind again. He's got his fire teams checking every cave. He's lost another flamethrower. I want you to get over there and hurry them along. Ho, boom. Weapons compass. Sir. Sir. We have a major cave complex in front of us, Hogaboom. I want flamethrowers and VAR teams to clean it out. Begging your pardon, sir. But if it's a big complex, why don't we bring the Shermans in? They can pour it in there. We can't wait for tanks to be brought up. I'm already behind. Then blow the cave. No skin off our nose. Bury them. We are going in there and clearing them out. We are doing it by the numbers, Sergeant. Get your team in place. We're moving out. Mount up! First fire team and flamethrowers! Head in! Where's he going? Where's who going? The big cowboy. He's going in. Who gave that order? You did. Mẹ. Ok, thì video mình cũng tạm dừng tại đây thôi. Thì nếu mình thích video này, đừng quên để cho mình một like, subscribe và share cái video này cho mọi người biết nếu bạn muốn. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip lần sau về từ game Noire này nhé, từ game Noire này nhé. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video clip lần sau. Goodbye.